Hello, Mr. Carson. Can you hear me? Yes, I can, sweet. Hello and good evening, sweet, and everybody. Mr. Carson, can you help me to short or summarize your presentation today in just a sentence so that everybody here can get it before we start the presentation? Of course, and today is a very exciting day because we have two new things that we're going to launch now at midnight and in a couple of days. So we'll go through all the details today so you will understand what it's all about and why this is the biggest opportunity that you've seen for a long time. Thank you. Ngài Carson có chia sẻ với các anh chị là ngày hôm nay thì đặc biệt là vào nửa đêm ngày hôm nay theo giờ Việt Nam ấy, thì sẽ có hai sự kiện rất là đặc biệt sẽ xảy ra. Thì ngài Carson rất mong là có thể chia sẻ hai sự kiện đó với anh chị cũng như là chia sẻ những cái cơ hội tuyệt vời nhất từ phía TechCapital Holdings, từ phía công ty đến với các anh chị ngày hôm nay. And this presentation is both for our trusted investor and business builder that already has started with Tcapital, but it's also for new people. I hope there are some new people listening in today. It's just as important for them because it's really some fantastic news that you'll hear about today. Thank you. Và ngài Carson có chia sẻ về cái hướng đối tượng tham gia buổi chia sẻ hôm nay thì mục đích chính là cái cơ hội này sẽ rất là tốt dành cho những ai đã từng tham gia vào dự án Tcapital rồi, nhưng mà tuy nhiên kể cả với những người mà chưa từng tham gia vào dự án Tcapital thì đây cũng là một cái cơ hội tốt và ngài rất hy vọng là có thể chia sẻ cái cơ hội đến với các anh chị đang ngồi lên ngày hôm nay ạ. Thank you. And I also have to say this week while we're waiting. I'm so proud to be part of this team. The whole team has been working so hard 24/7 every day to make this happen. We are actually on track. If you look at the roadmap ecosystem, we are actually on track. I think it will be even better than the roadmap. So we're really fine. Thanks to the whole team. Ngài Carson muốn chia sẻ thêm một cái niềm cảm xúc rất là vui của ông ấy rằng là ông rất là vui khi mà và tự hào khi mà được trở thành một phần của team Tcapital, những cái con người mà đang làm việc 24/7 để có thể hoàn thiện dự án theo cái roadmap đưa ra cũng như là theo cái lộ trình của hệ sinh thái mà đã gửi đến trong các slide đến với các anh chị, và sau đó thì có thể chia sẻ những cái cơ hội đầu tư tuyệt vời nhất đến với các anh chị ngày hôm nay. And also, I want to thank all of you, not only the team at TCapital, but also all the investors and business people. We're doing really well in Vietnam, really well, because of all of you. I mean, you're doing a fantastic job. It seems like Vietnamese people really have understood how the crypto world works and are taking advantage of it. We're very happy about that. Thank you so much. Thank you. Và ngài Carson muốn gửi lời cảm ơn đặc biệt và sâu sắc đến toàn bộ các anh chị đang ở tại Việt Nam, những người mà đã tham gia vào dự án và đã góp phần phát triển dự án Tcapital tại Việt Nam. Và ông Carson thì rất hiểu cái cách mà thị trường crypto này làm việc cũng như là mọi việc đang diễn ra tại Việt Nam, và qua đó thì ông cảm bày tỏ cái lời cảm ơn và tri ân sâu sắc đến tất cả các anh chị đang ngồi đây ngày hôm nay ạ. And unfortunately, these are strange times now because of the COVID-19. Lots of people have lost their work. It's difficult for many people to invest and earn money. So that's bad. But of course, the other side is that now we have opportunities like this. We give people a new opportunity to really make new business and to improve their investment portfolio also. So this is an opportunity for many different types of people in this situation. Okay, thank you. Và ngài Carson thì một lần nữa muốn bày tỏ cái sự một cái lòng yêu mến sâu sắc đến với đất nước Việt Nam, và ngài rất là tiếc bởi vì cái dịch Covid-19 vẫn đang dịch Covid-19 hiện tại vẫn đang diễn ra và vẫn không biết là đến khi nào kết thúc. Thì ông rất hy vọng là ngay khi mà dịch kết thúc thì ông có thể đặt chân đến đất nước Việt Nam và cùng tham gia vào những cái sự kiện offline cũng như là gặp mặt trực tiếp các nhà đầu tư của Việt Nam để chia sẻ và gặp và giao lưu đến các nhà đầu tư đến từ Việt Nam. And I'm sure the timing, the way I look at it, the timing now is really perfect. If we all work really hard and when we spread the message about the Tcapital, I mean, we'll do really fine. And we're here, time is at the beginning, so we're here at the right time, the right place. Và ông Carson thì cảm thấy rằng là với cái kinh nghiệm của mình thì ngay bây giờ là cái lúc mà thị trường đang rất là nóng bỏng, tuy nhiên mới chỉ là lúc bắt đầu mà thôi. Thì khi mà thị trường mới bắt đầu như bây giờ, đây là một cái thời điểm vàng, như Việt Nam mình đã nói là đúng người đúng thời điểm để chúng ta có thể tham gia vào dự án và bắt đầu tất cả những cái sự nghiệp kinh doanh của mình tại Tcapital. Yeah, and can you imagine now that we have this COVID-19, we cannot meet in big groups, we cannot travel from Europe to Vietnam, we cannot travel from the United States, when we can start to travel again, hopefully in a few months, we can even boost this business much faster because we can meet, we can have events, we can shake hands, this will be so much better. So in a few months time, hopefully we can meet again. Ông muốn một lần nữa gửi lời xin lỗi đến tất cả các anh chị tại Việt Nam, bởi vì khi mà dịch Covid vẫn còn đang tiếp tục hoành hành thì việc di chuyển từ châu Âu cũng như là từ Mỹ đến Việt Nam rất là khó khăn, và do đó thì chúng ta vẫn chưa có cái cơ hội để có thể gặp nhau và có thể tiếp xúc sâu hơn. Thì ông chỉ vẫn đang ngày đêm hy vọng rằng là cái dịch này kết thúc thì chúng ta có thể có một cái cơ hội tiếp xúc với nhau sâu hơn và chúng ta sẽ chia sẻ nhiều hơn về dự án này cũng như là cái dự định tương lai của mình.
And also I have to say, I think the world, both normal people, investors, the banks, institutions, they're getting more ready now for the blockchain technology and the cryptos. I think that will make a big boost for Tcapital as well, because again, the time is right. There's so much awareness around blockchain technology, especially, and also of course the cryptocurrencies and investing. Thank you. Và ông còn muốn nhấn mạnh là một lần nữa là thời điểm này không chỉ là với cái tình hình chung của thế giới mà cả với thế giới blockchain thì tất cả mọi thứ đang mở ra cho dự án của chúng ta. Nhưng không chỉ là khi mà cái dịch đang hoàn hành mà khi mà những cái dự án online lên ngôi, mà cả đến với cả thế giới crypto thì thế giới crypto hiện tại cũng đang rất là sôi động, và ông muốn nhấn mạnh một lần nữa rằng đây chính là một cái thời điểm rất là tốt để chúng ta bắt đầu mọi thứ với công ty, với dự án Tcapital. Thank you, Mr. Carson. And right now my computer is ready, so I think to not waste our time anymore, I think we can start for your presentation today. Yeah, I think one more thing also I want to say to all my friends and you in Vietnam. I think if you look at the crypto and the blockchain area, it's Vietnam is one of the top 5 countries in the world with the knowledge and the know-how and the eagerness how to introduce blockchain technology and crypto. I think you are at the front with Switzerland, Estonia, Vietnam, Korea, and some other European countries. You're doing really well, so you will do well in the future. So I just want to applaud you for that. Ngài Carson có thêm một cái điểm muốn chia sẻ là khi mà cái thời điểm blockchain đang rất là nóng bỏng như thế này thì việc chúng ta chia sẻ cái dự án cũng như là việc chúng ta chia sẻ về cái cách chúng ta bước vào thế giới blockchain sẽ rất là tốt, không chỉ ở Việt Nam mà còn với các nước khác, ví dụ như là Ba Lan hay là Hàn Quốc hay là các nước Đông Á lân cận. Thì nếu như chúng ta có cái contact ở tất cả các quốc gia khác không chỉ ở Việt Nam thì các anh chị hãy bắt đầu ngay bây giờ, vì đó cũng là cái kinh nghiệm của chính các anh chị. Và em cũng có nói với này. I'm sorry. Em có nói với ngài Carson là vì cái buổi thời gian của chúng ta có hạn, cho nên là khi mà máy tính của em đã sẵn sàng rồi thì chúng ta có thể bắt đầu bài thuyết trình. Nhưng mà có vẻ như là đã rất lâu chúng ta ngài Carson không được gặp các anh chị leader Việt Nam, cho nên ngài vẫn còn một vài cái điều muốn chia sẻ nữa. Thì em sẽ hỏi thêm là ngài Carson có điều gì muốn chia sẻ trước khi mà buổi thuyết trình bắt đầu không? Okay, you can keep on to continue. Okay, let's start the presentation now, and I hope you're all very excited because this is really fantastic. Okay, thank you. Bây giờ chúng ta có thể bắt đầu cái buổi thuyết trình với ngài Carson Banner về những cái thông tin được mới cập nhật từ dự án và với rất nhiều những cái thông tin thú vị như mà ngài Carson đã nói trước chúng ta khi mà cái buổi thuyết trình bắt đầu. Yeah. Right now we're in the phase of launching 2 new systems, the TCAPEX, I think they say like this, and the TechCapital Keeping. This is what we're going to talk about today. Ngày hôm nay thì ngài Carson sẽ nói về về những cái sự kiện về 2 cái nền tảng chuẩn bị ra mắt từ phía công ty là sàn giao dịch TRX và nền tảng TechCapital Keeping. I also want to applaud the team. Look at the design. It's really, I mean, it's great design. Thanks a lot, team. Và ông cũng muốn bày tỏ cái sự cảm ơn sâu sắc đến phía các thành viên đến từ công ty, bởi vì là khi mà ông nhận được những cái thông tin từ phía công ty thì ông có thể cảm thấy là tất cả mọi thứ đang được làm việc rất chuyên nghiệp, từ design cho đến tất cả mọi thứ ở công ty. Thì ông muốn gửi lời cảm ơn đến tất cả mọi người ở đây, những người đồng sự cũng như là những cái anh chị em Việt Nam ngày hôm nay. So the first platform we're going to launch, well, that's actually the second. The second platform we're going to launch in just a few days from now is the TCAPEX digital assets trading platform. Và ông muốn chia sẻ cái thứ nhất là về sàn giao dịch TCAPEX. Sàn giao dịch TCAPEX thì sẽ được ra mắt vào chỉ vài tiếng tiếp theo đây thôi, trong ngày hôm nay. There we go. Yep. On that platform, you can trade Bitcoin, ETC, TCL, and many other cryptocurrencies on tcapex.com. Ông Carson muốn chia sẻ đến những cái cặp giao dịch mà các anh chị có thể giao dịch ở trên tcapex.com, tức là sàn giao dịch của Tcapital. Các cặp giao dịch này bao gồm có những cặp liên quan đến đồng Bitcoin, ETH, Ethereum và đồng TCL TechShare, và ngoài ra là một số những cái đồng tiền điện tử khác mà không có được không tiện để niêm yết trên không tiện để cho lên cái slide này. And well, we have ultra low latency trading solutions. There will be spot and margin trading available. Of course, when you do margin trading, you know you're using leverage. You have to be careful, but we have that. Những cái đặc điểm mà ông muốn chia sẻ với các anh chị về sản phẩm TCAPEX thì đây là những cái đặc điểm ưu việt ở trên TCAPEX, bao gồm có những cái phương pháp để các phương pháp được đề xuất trên sàn giao dịch để các anh chị trading. Ngoài ra thì sàn giao dịch này còn hỗ trợ những cái tính năng khác như là spot, margin, và tất nhiên rồi khi mà anh chị gửi tài sản của mình để giao dịch trên sàn giao dịch thì điều mọi người quan tâm nhất đó chính là cái sự bảo mật cũng như là việc gửi tiền và rút tiền có nhanh chóng hay không, thì ở đây TCAPEX đang đáp ứng điều đó. And of course, it would very fast deposit and even more important, very fast withdrawal, and it's of course very secure for your assets.
Ông muốn nhấn mạnh là một lần nữa là tất nhiên rồi, cái điều mà anh chị quan tâm về cái việc mà rút tiền hay là việc bảo vệ tài sản của mình thì những điều đó được đảm bảo ở trên sàn giao dịch của Tcapital, tcapital.com. And the plan is to launch that, if we are on plan, that will be launched on September the 18th in 3 days from now, according to plan. Và cái lộ trình để mà ra mắt sàn giao dịch TRX này đó là 3 ngày tiếp theo. Thì 3 ngày tiếp theo như anh yêu mình có thể xem là ngày 18 tháng 9 năm 2020. So I can only ask you to use this platform going forward when we launch it. Và khi mà sàn giao dịch này ra mắt thì tất cả những anh chị đang ngồi đây đều có thể truy cập và trải nghiệm cái sản phẩm này. And at midnight today, according to plan, we will launch the TechCapital platform. Và vào nửa đêm ngày hôm nay thôi thì chúng tôi sẽ ra mắt cái nền tảng đầu tiên, đó là nền tảng TechCapital. This is a new technology investment trend, which we will look a little bit more into detail in a minute. Nền tảng TechCapital này đại diện cho một cái xu hướng đầu tư công nghệ mới. And the new investment trend is a digitized or digital shares. Và cái xu hướng đầu tư mới này đại diện mà chúng tôi gọi là bằng chứng cổ phần điện tử. Earlier, we could buy shares, paper shares, or a paper contract. Of course, today it's on a blockchain. Xưa kia thì cổ phần các anh chị có thể giao dịch ở trên các cái hợp đồng, tức là những cái hợp đồng trên giấy tờ thôi. Nhưng mà ngày nay với TechCapital thì anh chị sẽ nắm giữ những cái cổ phần đó ở trên mạng lưới blockchain. And if you look at the different technology trends, now the world is in the fourth industrial revolution, which has given many people options for the future, really good options for the future. Và như anh chị có thể thấy thì hiện tại thế giới đã đang ở trong cái thời kỳ 4.0 rồi. Và cái cuộc cách mạng 4.0 này sẽ mang đến cho tất cả mọi người những cái cơ hội không chỉ hiện tại mà trong tương lai nữa. The first industrial revolution started in England about 200 years ago, using water and steam to mechanize production. Nếu như cái cuộc cách mạng đầu tiên, nếu anh chị có biết thì khoảng 200 năm trước đây thì cái cuộc cách mạng đầu tiên sử dụng nước và suối, sức mạnh của tự nhiên để có thể tạo ra những cái sản phẩm. And the second industrial revolution is only a bit more than about 100 years ago, where we had the application of electricity to production. You could have lights in your house, you could have electricity in the factories, which was the second industrial revolution. Và theo lịch sử thì cái cuộc cách mạng công nghiệp lần thứ hai ở trên thế giới xảy ra cách đây chỉ khoảng 100 năm thôi. Đó là sự ra đời của những cái phần mềm với sự tiếp xúc của những cái sức mạnh điện tử. And then we had the third industrial revolution in the 1990s. I started in the 1990s using electronics and information technology to automate the .com area. Và đến cái cuộc cách mạng công nghiệp lần thứ ba ấy thì vào khoảng những năm 90 thì các anh chị có thể nhìn thấy sự xuất hiện của những cái ngành công nghệ thông tin ra đời. And now the fourth industrial revolution is a technical revolution combining technology and finance, has created the largest innovation and asset movement in human history. Và hơn tất cả những cái cuộc cách mạng đó thì đến nay là cuộc cách mạng công nghiệp 4.0 là sự kết hợp giữa công nghệ thông tin và tài chính tạo ra một cái cuộc cách mạng lớn nhất chưa từng có, và do đó thì sẽ tiếp tục thúc đẩy những cái tài sản cũng như là lịch sử của loài người phát triển hơn nhiều nữa. And it's the fact that the strong development of fintech, finance and blockchain technology has changed or is changing this world right now. Và cái câu chuyện mà ai cũng có thể nhận ra đó là khi mà ngành công nghiệp 4.0, khi có cuộc cách mạng 4.0 nổ ra ấy, thì cái cuộc cách mạng về tài chính công nghệ, tức là fintech finance và liên kết hợp với lại cái công nghệ blockchain đã thay đổi thế giới này. Many banks are using it, many insurance companies, and you can go on. It's just getting bigger and bigger. Tất cả những cái ngân hàng cũng như là tất cả những cái công ty công nghệ đang ngày một phát triển dựa trên sự phát triển về công nghệ này, và họ ngày càng chỉ phát triển lớn hơn và mạnh hơn nữa. In Switzerland, for example, in Europe, in Switzerland, it's the banking capital of the world. In some regions, you can actually buy a house or pay your tax with Bitcoin. Buy a house or pay your tax with Bitcoin in Switzerland. That's amazing. Ngay ở tại quốc gia của ngài Custom như là Ba Lan thì cái điều thực tế đang xảy ra. Tức là chúng ta có thể sử dụng Bitcoin để mua được nhà, mua được xe và mua được những cái sản phẩm khác. Và điều này thật là đáng ngạc nhiên. And every revolution that unfolds gives momentum to the emerge of a multi-billion dollar company or multi-billion dollar companies that are participating in harnessing the potential of blockchain technology. And of course, that's Tcapital as well, or TechCapital. That's us. We're part of it. Và trong cái sự chuyển động của thế giới như thế thì tất nhiên rồi tất cả những cái doanh nghiệp cũng như cái công ty đều có thể nhận ra được cái tiềm năng phát triển của thị trường, và họ đều tham gia vào cái sự chuyển mình của thế giới. Và một trong số đó là công ty của chúng tôi, TechCapital Holdings, chúng tôi cũng tham gia vào chuyển động đó để chúng có thể kịp thời nắm bắt xu hướng và có thể kiếm được lợi nhuận từ thị trường. Just think about think about the .com companies like Amazon, like Facebook, like Google. They're more or less like only 10 years old plus minus. Look at them now; they are like in the top 10 or top 5 biggest companies in the world. The same could and will or could happen to us.
Các anh chị có thể nhìn lại tất cả những cái công ty mà phát triển từ những cái domain.com, ví dụ như là Google hay là những cái domain tương tự, thì chỉ 10 năm trước đây thôi chúng ta có thể không biết được họ là ai, nhưng mà 10 năm sau đó thì họ đã phát triển không ngừng và cả thế giới đều biết đến họ, thì cái điều tương tự cũng sẽ có thể xảy ra với chúng tôi. Let's have a look at some of the big technology enterprise or companies that became billion-dollar enterprise in the blockchain revolution. Chúng ta có thể là nên nhìn lại một chút về những cái công ty công nghệ lớn mà đã được sinh ra và đã nhanh chóng trở thành những cái doanh nghiệp tỷ đô, triệu đô trong cái ngành công nghiệp blockchain. Binance is one of the best or biggest cryptocurrency exchanges in the world, and it was developed by a big technology company established in Shanghai, China. Ví dụ như là Binance là cái công ty mà ở đây ai chúng ta cũng biết, thì đây là một cái sàn giao dịch đứng đầu trên thế giới, được phát triển bởi một cái công ty công nghệ đây là Beijing, và họ được đặt trụ sở tại Thượng Hải, Trung Quốc. With billions of dollars trading volume per day and attracting millions of traders participating in holding BNB to exploit the potential of the ecosystem named Binance. Và Binance thì họ sở hữu một cái khối lượng giao dịch cũng như là cái khối lượng cái số lượng giao dịch, tức là cái khối lượng giao dịch thì rơi vào khoảng hàng triệu đô trên một ngày, và có hàng ngàn trader, hàng ngàn nhà giao dịch đang tham gia vào và nắm giữ BNB. BNB là cái token riêng của Binance, đã cho thấy rằng là cái tiềm năng của cái hệ sinh thái cái sàn giao dịch Binance này rất là lớn. And then we have crypto.com. This is a business involved in the blockchain industry who offers a solution that allows users to exchange digital currencies using a debit card. Hoặc là một cái ví dụ tiếp theo, ví dụ như là crypto.com. Đây là một cái doanh nghiệp trong ngành công nghiệp blockchain mà đưa đến cho tất cả những cái người dùng một cái cơ hội để có thể trao đổi những cái tài sản kỹ thuật số mà thông qua sử dụng thẻ debit card, thông qua thẻ ATM. And based on that success, Crypto.com developed a platform to exchange and issue electronic shares of Pro token, CO token, and it helps the owners earn even more profit. Và dựa trên cái thành công đó thì Crypto.com đã phát triển lên một cái sàn giao dịch và phát hành cái tài sản kỹ thuật số của riêng họ, một cái cổ phần điện tử gọi là CRO token, và cái CRO token này đã giúp cho user của họ, giúp cho người dùng của họ có thể kiếm thêm nhiều lợi nhuận hơn nữa. And you see more and more of these solutions now, like TRX.com, where you can go, and others where you can go from one crypto to another instantly, or you can go to euro, you can go to dollars instantly on just one app, just one card within a few seconds. And that will be massive all over the world over the next few years. Và ngoài ra thì các anh chị có thể tự mình nghiên cứu thêm về những cái công ty mà sử dụng domain.com nữa, và họ cũng chỉ phát triển từ những cái kinh doanh ban đầu của mình, và chỉ trong 1 giây mà có thể khiến cho mọi người có thể tham gia giao dịch hàng ngàn giao dịch. Thì từ việc đó họ phát triển cái doanh nghiệp của mình và họ trải khắp cái doanh nghiệp của mình đến khắp thế giới, và họ phát triển rất là rộng lớn. And this Monaco, this is a Visa card. Binance is a Visa card, and you can have others, of course. But I mean, Visa is more or less like a bank, so you have bank and crypto emerging now, so it's happening, and it will just explode over the next 3, 4, 5 years, and we are here at the right time. Và như Crypto.com này thì họ có sử dụng thẻ Visa. Thẻ Visa như anh chị biết là đó là một cái loại thẻ rất là phổ biến trên thế giới. Và khi mà sự kết hợp của Crypto.com, tức là một cái doanh nghiệp blockchain mà kết hợp với lại thẻ Visa, tức là đến từ phía ngân hàng, thì sẽ sớm thôi cái sự kết hợp này nó sẽ trở thành một cú nổ, một cái cú bùng phát trên toàn thế giới. And just a few words about how it all started with TechCapital Holdings. It was a business established in 2018 in Florida, joining the blockchain technology with the solution to build a vast fantastic ecosystem based on the financial revolution of fintech. Và dựa trên cái hiểu biết đó về tất cả những cái doanh nghiệp trên thế giới thì đây tôi muốn giới thiệu về TechCapital Holdings, là một cái doanh nghiệp mà đã phát triển từ năm 2018 tại Florida, và chúng tôi đã tham gia vào ngành công nghệ blockchain và đã xây dựng một cái hệ sinh thái rất là tuyệt vời dựa trên cái ngành công nghệ blockchain, và tham gia vào ngành tài chính, tham gia vào cái cuộc cách mạng tài chính fintech. And which is mission and vision, and I would say also with the great team on board TechCapital, we wish to bring a perfect service to users all over the world, and by joining the TechCapital platform and exploiting the tremendous potential of financial application and blockchain fintech. Và tôi muốn nói một chút về cái tầm nhìn cũng như là cái sứ mệnh của chúng tôi. Tầm nhìn và sứ mệnh của TechCapital đã luôn luôn từ khi bắt đầu đến bây giờ đã luôn luôn là chúng tôi mong muốn có thể đem đến một cái cơ hội tuyệt vời, một cái dịch vụ hoàn hảo nhất đến với tất cả người dùng trên toàn bộ thế giới. Và khi mà người dùng tham gia vào các nền tảng của TechCapital và trải nghiệm những cái sản phẩm rất là tiềm năng của chúng tôi, thì có thể không chỉ trải nghiệm những cái dịch vụ của chúng tôi mà còn có thể được tham gia vào cái ngành công nghiệp blockchain cũng như là cái ngành tài chính công nghệ trên thế giới. And what is TechCapital, and why should you keep TechCapital or TCL?
Ở phần tiếp theo thì tôi sẽ giới thiệu là TechShare là gì và tại sao chúng ta nên nắm giữ TechShare ở trong tay, tức là đồng TCL. TechShare is really one of the cornerstones, the most important part of TechCapital. TechShare tôi muốn nhấn mạnh rằng là TechShare cũng như là TCL là cái phần cốt lõi, phần quan trọng nhất trong tất cả các cái nền tảng công nghệ của chúng tôi, trong hệ sinh thái của chúng tôi. And TCL or TechShare is a digital stock officially issued by TechCapital Holdings with a value equivalent to the numbers of shares of the company. Cái khái niệm đầu tiên thì TCL tức là cái bằng chứng cổ phần điện tử được chính thức phát hành bởi TechCapital Holdings với cái ý nghĩa là cái số lượng mà TCL mọi người nắm giữ nó bằng với cái số lượng cổ phần mà mọi người nắm giữ tại công ty. And TCL is used to access features and various functions in the ecosystem provided by TechCapital. Và cái tác dụng của đồng TCL là gì? Đầu tiên là chúng ta sẽ có thể sử dụng đồng TCL để tham gia truy cập vào những cái tính năng và những cái chức năng rất là tuyệt vời được phát triển bởi TechCapital ở trong hệ sinh thái của TechCapital. Yeah, and then TCL is given to early contributors or is earned by early contributors in the early stages of TechCapital development. That's where we are right now. Phần tiếp theo thì ông Carson muốn chia sẻ bằng cách nào chúng ta có thể có được đồng TCL. Thì đồng TCL này được tặng miễn phí cho những cái người những cái người tham gia sớm vào trong cái giai đoạn phát triển đầu tiên của TechCapital. And the total amount of the TCL issue is 200 million TCL, and the starting price is $0.1 or $10, and today is actually $0.15 today's price. Ok, thank you. Và cái tổng lượng phát hành của đồng TCL là 200 triệu TCL với giá khởi điểm là 0.1 đô la. Và ông muốn nhấn mạnh rằng đến ngày hôm nay thì giá của đồng TCL đã là 0.15 đô la rồi. And now we also have the periodic repurchase plan, which is good for you if you own TCL. The company organizes to buy back TCL for every 10 million TCL sold, of which 20% of the company's profit will be used in this acquisition process. Và ông Carson thì muốn chia sẻ đến một cái chiến lược phát triển của đồng TCL, đó là công ty đã có một cái kế hoạch, đó là bạn sẽ mua lại đồng TCL mỗi khi mà có 10.000 đồng TCL được bán ra thì 20% lợi nhuận công ty sẽ được sử dụng để mua lại đồng TCL và sử dụng trong cái quá trình mà thu mua lại đồng TCL này. And this is very important because if you own a certain amount of TCL and you want to realize your investment, you want some cash, then you can at a later point sell back to the company, or part of your TCL at a higher price than you acquired that. So that will give you an extra interest or higher interest. Và ông Carson thì muốn nhấn mạnh với các anh chị rằng là cái việc mà công ty mua lại đồng TCL này đó là một cái cơ hội rất tuyệt vời dành cho những ai đang nắm giữ đồng TCL. Đó là trong tương lai khi mà đồng TCL tăng giá thì cái đồng TCL này nó giống như một cái điểm đổi thưởng vậy. Thì các anh chị có thể bán lại đồng TCL này cho công ty và lúc đó công ty sẽ bỏ ra cái phần lợi nhuận trong việc kinh doanh của mình để mua lại đồng TCL tăng giá và đó sẽ là một cái khoản lãi từ các anh chị khi mà các anh chị nắm giữ đồng TCL trong tay. And let's have a brief look at the TechCapital ecosystem. Và đây là cái hệ sinh thái TechCapital. We will have the Tcapital crypto exchange launching in a few days from now. Đầu tiên là chúng ta sẽ có sàn giao dịch tiền điện tử TRX và sẽ được khởi chạy vài ngày tiếp theo đây thôi. Yeah, and then we have the wallet that is safe and secure crypto wallet. Và vậy là chúng tôi cũng sẽ phát triển cái ví điện tử mà đây sẽ là một cái ví an toàn nhất dành cho các anh chị khi mà giao dịch tiền điện tử và trữ lượng tiền điện tử trên ví này. And then we have the Tcapital crypto staking based on Tron, which really gives nice and high profit. Và như các anh chị đã biết rồi, chúng tôi có Tcapital là một cái nền tảng để mà staking tiền điện tử và chúng tôi staking trên đồng Tron thì đây là một cái sự lựa chọn rất là tuyệt vời và sẽ đem lại nhiều lợi nhuận hơn nữa trong tương lai. And then we'll have the tech keeping as from midnight. I'll explain a bit more about that in just a minute. Và chúng tôi có nền tảng TechKeeping mà sẽ được phát hành sẽ được khởi chạy vào nửa đêm nay thôi và tôi sẽ ngay sau đây trong vài phút nữa tôi sẽ chia sẻ đến các anh chị về nền tảng TechKeeping này. And then we'll have at the end of this year, which it's going to be so exciting to have the marketplace where different shops, hotels, different companies, restaurants, they will accept the TCL as a form of payment. And then that will really, I think, from my experience, boost our business a lot. When we have success in that place as well, there's nothing's going to stop us. Nothing. Và một cái nền tảng rất là thú vị nữa mà tôi cảm thấy rất là tự hào đó là nền tảng marketplace. Thì tại nền tảng marketplace này thì các công ty khác và các doanh nghiệp khác hay là các cái bên cung cấp dịch vụ khác như là nhà hàng, khách sạn hay là những cái bên cung cấp sản phẩm khác sẽ chấp nhận đồng TCL như một cái phương thức thanh toán của họ. Và khi mà nền tảng này ra mắt thì tôi tin rằng là cái giá trị của đồng TCL sẽ tăng lên vô hạn. And from the early 2021, we will have gaming and casino. And this is one of the fastest growing industries in the world. It's a multi-billion dollar industry. And I think especially in Asia, all over the world,
if it's up times or down times, people they want to spend money on casino and gaming, and that will be part of the big time from early next year. Are you talking about AI trading? That's from the casino and the gaming area from early next year. Ok, thank you. Và chúng tôi còn có một cái nền tảng đó là casino, nền tảng casino trên blockchain và sẽ được ra mắt vào cuối năm 20, đầu năm 21 tới. Thì ở tại đó và sẽ thu hút một lượng người dùng rất là lớn trong cái thế giới casino này. Và tôi tin rằng là tại đó cái dự án của chúng tôi sẽ phát triển nhiều hơn nữa khi mà kết hợp vào những cái sản phẩm để mà những cái người dùng trong thế giới casino này được trải nghiệm. And you see in the middle of the picture, it says TCL. Everything revolves around TCL, and it just makes the TCL so more and more valuable. All these parts is creating more and more value. So it's not $0.15. It will be higher and higher value of the TCL. Also all these different areas growing. Và tôi muốn anh chị hãy chú ý vào cái trung tâm của cái bức tranh, tức là trung tâm của hệ sinh thái này. Các anh chị sẽ thấy được cái logo cũng như là cái đồng TCL ở trung tâm của bức tranh. Cái điều này nói lên điều gì ạ? Tức là đồng TCL này sẽ là cái cốt lõi được sử dụng trong tất cả các nền tảng của chúng tôi, trong hệ sinh thái của chúng tôi. Thì khi mà cái đồng TCL này sử dụng ở trên các nền tảng thì điều này sẽ khiến cho cái giá trị của đồng TCL tăng lên không ngừng. Đó là do cái nhu cầu mà sử dụng đồng TCL của tất cả những cái người dùng trên tất cả các nền tảng ở trong các thị trường này sẽ tập trung vào đồng TCL, và khi đó thì cái giá trị của đồng TCL sẽ đang tăng lên không ngừng. And here's the slide of the projected price increase of the TCL. We cannot say exactly if this is the exact price, but this is to illustrate the more we implement these different areas, the bigger we grow our community, the higher the price of the TCL will be. And right now it's $0.15, and maybe at the end of the year it's $0.50, maybe even $1. Who knows? Và đây tôi muốn chia sẻ về cái chiến lược tăng giá của đồng TCL. Thì hiện tại tại cái thời điểm này, tại thời điểm bắt đầu, tức là cái mốc số 0, anh chị có thể nhìn thấy được cái giá của đồng TCL là $0.1. Và theo cái lộ trình phát triển của chúng tôi không thể nói chính xác rằng là tại một cái thời điểm thì giá chính xác của đồng TCL sẽ chính xác là những cái con số đã đang hiển thị trên màn hình. Nhưng mà như các anh chị có thể thấy vào tháng 9 năm nay thì giá của đồng TCL giống như chúng tôi đã dự tính để phát triển thì giá của đồng TCL hiện tại đã là 0.25 rồi. Và trong tương lai nữa, khi mà cái lượng cầu TCL, tức là cái cộng đồng sử dụng TCL ngày một phát triển, thì cái nhu cầu để mua đồng TCL nó sẽ tăng lên, và với cái trữ lượng phát hành có hạn của đồng TCL sẽ làm cho giá của đồng TCL ngày một tăng lên hơn nữa. I'll just go back to this slide again this week, because many companies, especially earlier in blockchain and crypto, they had like one area. It could be crypto lending or it could be one other thing. But look at our whole system. I mean, there's so much to choose from. Even if you want to gaming or you want to use the TCL in a restaurant, you have the wallet, you have the staking. There's so much. I mean, this is one of the fundamental strengths of our system. Và ngày Custom muốn quay lại một chút với cái slide mà đã hiển thị về cái hệ sinh thái TechCapital. Thì như các anh chị đã biết thì một số cái công ty ở trong thị trường này họ thường là chỉ tập trung vào một loại sản phẩm. Ví dụ như một số công ty thì chỉ tập trung vào lending, hay là một số công ty thì chỉ tập trung vào staking thôi. Nhưng mà tại đây thì chúng tôi không làm như thế. Tại đây chúng tôi phát triển cả một hệ sinh thái, chúng tôi phát triển rất nhiều các loại sản phẩm khác nhau. Thì kể cả là các anh chị có muốn tham gia vào lĩnh vực gaming, hay là các anh chị muốn mua sắm, hay là các anh chị muốn trữ lượng cái tài sản của mình ở trên ví, hay là giao dịch các đồng tiền điện tử trên sàn điện tử, thì ở đây chúng tôi đều có thể cung cấp tất cả những cái điều đó. Well, of course, we need your help to invite friends and family to have a look at this opportunity, of course, and then join all the benefits also of our network system where you earn on the people you invite and they invite and so on. Và tôi nghĩ rằng là với cái chiến lược phát triển của chúng tôi, cái việc mà chúng tôi đang tiến hành từng ngày như thế này, thì đây là một cái cơ hội tuyệt vời để mà anh chị có thể chia sẻ cái cơ hội này đến tất cả những người bạn của mình, hay cả những cái người trong gia đình của mình, rằng hãy tham gia vào cái hệ sinh thái của chúng tôi. Và ngày hôm nay đừng bỏ lỡ những cái cơ hội ngay trước mắt này, và sẽ kiếm được thêm nhiều lợi nhuận nữa từ cái việc chúng tôi phát triển cái dự án và hệ sinh thái này. And here we have a picture of the roadmap. Where I mean, it's so impressive because I work in so many companies and also many companies to do with investing. But this picture really shows you that we are on track. If you look at all the dates on the left, we've done that. I mean, and we are on track still. And we're even launching new things we didn't promise you in the beginning. So this is very promising. I mean, I never seen a company being so good on track and even ahead of it with so many areas involved. Và với cái roadmap như tôi đang chia sẻ với các anh chị, tôi cũng muốn chia sẻ thêm một điều rằng là bản thân tôi là một người đã tham gia vào rất nhiều các công ty ở trong cái thị trường này. Thì ở TCapital tôi có một cái điều cảm thấy rất là thú vị, đó là cái roadmap của chúng tôi là một cái roadmap phát triển rất là dài hạn. Và ngay từ khi mà chúng tôi ra mắt và
công bố cái roadmap này với các anh chị, thì nhưng từng cái lộ trình này chúng tôi đều đang thực hiện, và các anh chị có thể nhìn thấy nó, có thể đối chiếu với cái roadmap mà chúng tôi đã công bố đến các anh chị, và sẽ thấy được rằng là cái roadmap này không chỉ là một lời hứa, mà là những điều chúng tôi đang thực hiện, chúng tôi đã làm được, và chúng tôi đang từng bước thực hiện được cái sơ đồ phát triển này. And if you look just 1 year ahead to October 2021, TCL is listed on international exchange, there's like Binance, Bitfinex, etc. This is just 1 year from now, and we are there in 1 year from now. Và như trên roadmap thì các anh có chị thấy có thể thấy là vào năm 2021, tức là một năm sau đây thôi, thì chúng tôi có kế hoạch rằng là sẽ list cái đồng TCL này trên các cái nền tảng sàn giao dịch khác. Như tôi có thể lấy ví dụ như là Binance mà tôi đã trình bày với anh chị từ đầu slide rồi, thì đấy là cái điều chúng tôi sẽ làm chỉ trong một năm tiếp theo đây thôi. So if you look at it today, September, this is the TCapital trading platform and TechCapital investment. Go to December, the plan is to launch the marketplace, exciting, all exciting. And then you go to March, we launch the TechCapital, which is binary trading, a bit more risky, but more news about that later. And then the casino, and in 1 year we are there. If you look at the roadmap, 1 year, all of the roadmap is final as it looks now. Như các anh chị có thể so sánh vào thời điểm hiện tại là như ở trên roadmap mà chúng tôi đã công bố vào tháng 9 năm 2020, chúng tôi sẽ cho ra mắt nền tảng sàn giao dịch Tcapital và ngoài ra là nền tảng TechCapital, một nền tảng đầu tư. Thì hiện tại chúng tôi đang làm điều đó rồi, và tiếp theo là những cái mốc thời gian trong tương lai. Ví dụ như vào tháng 12 năm 2020 chúng tôi sẽ ra mắt vào cái nền tảng marketplace, và tiếp theo đó vào tháng 3 năm 2021 thì chúng tôi sẽ ra mắt tiếp nền tảng TechCapital, nơi mà mọi người có thể đây là những cái nền tảng mà mọi người có thể mua và bán giao dịch bằng tiền điện tử. Và tất nhiên rồi tiếp theo đó sẽ là việc TCL được list trên các sàn giao dịch khác. And this is what we're going to launch at midnight, according to plan. This is the keeping. Tech share, as we said, is a digital share of TechCapital Holdings, where members, that's you, and hold TCL as a proof of keeping. To fully participate in this platform, which is developed by TechCapital, of course, TCL holders are shareholders of the company. So you're actually shareholder in the company. So you benefit from all the platforms that we just talked about. Và đây là một cái nền tảng mà như tôi đã nói rằng là chúng tôi sẽ ra mắt vào trong nửa đêm ngày hôm nay theo giờ Việt Nam, nền tảng Keeping. Thì điều đầu tiên tôi muốn nhắc lại với mọi người là TCL TechShare, như tôi đã nói, là một cái bằng chứng cổ phần điện tử, được ra mắt bởi TechCapital Holdings. Thì tại đây tất cả những cái người nắm giữ đồng TCL như một cái bằng chứng proof of keeping, tức là bằng chứng nắm giữ. Thì khi mà họ nắm giữ đồng TCL trong tay thì họ hoàn toàn có thể tham gia vào tất cả những cái nền tảng được phát triển bởi TechCapital Holdings, và những người nắm giữ TCL sẽ được coi như là những người nắm giữ cổ phần của công ty, và họ có thể hưởng lợi nhuận từ tất cả các những cái nền tảng mà TechCapital đã phát triển. Keeping allows you to hold early shares of an enterprise at a bargain price before the company officially signs for an IPO, which is an initial public offering on an international stock exchange. Và đồng TCL như tôi đã nói thì đồng TCL được phát hành cho những được tặng cho những cái người mà đã tham gia từ sớm vào cái doanh nghiệp của chúng tôi, trước khi mà chúng tôi thật sự là đã tham gia vào IPO trên một cái mạng lưới quốc tế, cũng như là cái nền tảng giao dịch quốc tế. And anyone who owns TCL shares will benefit greatly from all platforms in our vast ecosystem. A share of profit from becoming a shareholder in a powerful technology company would help partners achieve returns that exceed hopefully expectations. Và bất kỳ những ai mà đang nắm giữ đồng TCL, tức là cổ phần TCL ở trong tay, thì sẽ được hưởng những cái lợi nhuận rất lớn từ tất cả những cái nền tảng ở trong hệ sinh thái của chúng tôi. Ngoài ra thì chúng tôi sẽ chia sẻ những cái lợi nhuận từ phía những nền tảng của chúng tôi, mà những cái nền tảng mà được phát triển bởi công ty công nghệ của chúng tôi, và giúp cho những cái đối tác của chúng tôi có thể tiến tới một cái tương lai phát triển dài hạn và nhận được những cái lợi nhuận không ngừng. And it's actually a beautiful example of a perfect business synergy. We have this great platform developed and still developing. You help us by investing, by finding new investors, by building a network globally. So we cannot do without you, and you cannot do without us. And the better we do together, the more you earn, because TCL shares will rise rapidly, faster and faster. Một điều thú vị là cái sự kết hợp của chúng ta, đó là khi chúng tôi đã ra mắt những cái nền tảng công nghệ rất tuyệt vời, ví dụ như là Keeping này, thì ở đây chúng tôi cần sự giúp đỡ của tất cả các anh chị tham gia vào, và chúng tôi cùng nhau chúng ta xây dựng cái sản phẩm để phát triển. Các anh chị sẽ không chỉ đầu tư và hưởng lợi nhuận từ phía nền tảng, mà ngoài ra có thể mời thêm những cái thành viên mới cùng tham gia vào hệ sinh thái của chúng tôi. Và khi mà cộng đồng của chúng ta càng lớn mạnh thì cái sản phẩm của chúng ta sẽ ngày một phát triển hơn nữa, bởi tất cả chúng ta ở đây, bởi cái sự hợp tác giữa tôi và các anh chị đang ở đây. Now we talked a lot about keeping, but how can you earn on the keeping actually? You can start by owning electronic equity contracts, or TCL,
through which you can receive a daily share of benefits ranging from 0.2% to 0.5% daily. Và bây giờ thì tôi sẽ chia sẻ với các anh chị là cái cách mà chúng ta có thể hưởng được cái nguồn thu nhập thụ động từ nền tảng TechCapital. Thì hiện tại những người tham gia có thể bắt đầu bằng cách sử dụng bằng cách sở hữu những cái tài sản kỹ thuật số, và từ đó thì mọi người có thể nhận được cái lợi nhuận hàng ngày từ tổng thu nhập của chúng tôi, dao động từ 0.2 đến 0.5%. And the contract will be valid for up to 24 months to ensure the long-term development security of the company and help you as the initial shareholders to get the most benefit. Và cái hợp đồng đầu tư của chúng tôi sẽ hợp đồng đầu tư của chúng tôi sẽ kéo dài trong vòng 24 tháng để đảm bảo một cái sự phát triển dài hạn cho công ty, cũng như là đem lại một cái nguồn thu nhập bền vững cho tất cả các anh chị đang ở đây và hưởng được nguồn lợi nhuận lớn nhất. And liquidity, TCL can be sold at the listed platforms that we have listed or at the TechCapital exchange. The free transfer of TCL, withdraw profit in Ether or TCL to external wallet with only 1% fee, only 1%. Và đồng TCL thì có thể được bán ở trên những cái sàn giao dịch mà đã niêm yết đồng TCL. Trước mắt là sàn giao dịch TRX được phát hành bởi công ty TechCapital là TechCapital Exchange, và mọi người có thể tự do transfer, tự do chuyển cái đồng TCL này, cũng như là rút cái lợi nhuận bằng đồng USDT và tụ tới cái ví của các anh chị ở bên ngoài sàn giao dịch với một mức phí là chỉ 1% thôi. And remember, you might get them at the $0.15 value. And when you sell, if you want to sell in 3 months or 6 months, you might have $1.5, which is 10 times more. It's 1,000%. Và hãy nhớ rằng là khi mà đồng TCL tăng giá ấy, thì như chúng tôi đã nói rằng là cái lợi nhuận của các anh chị có thể dao động từ 0.2 đến 0.5%. Nhưng mà nếu mà đồng TCL mà tăng giá thì lợi nhuận của anh chị trong vòng vài tháng tới có thể gấp đến 10 lần hơn thế nữa. And here are the specific keeping plans, how to grow your wealth with a profitable investment. And remember, all payments are paid by TCL. Và đây là cái cách mà cái chiến lược phát triển của chúng tôi. Thì để phát triển lợi nhuận của chúng ta thì tất cả những cái khoản thanh toán, những cái khoản lãi suất sẽ được trả vào đồng TCL. And remember, if you want to realize some of the interest, some of the money, you can actually, as we talked about, sell your TCL, hopefully at a much higher value. So it's not like you're stuck with that token for a long time without having any capital. Free if you want it. Và tôi muốn nhắc lại một lần nữa rằng là đừng quên rằng là cái giá trị của TCL có thể tăng trong tương lai. Thì khi mà các anh chị nhận được cái lợi nhuận bằng đồng TCL này, và khi giá của đồng TCL tăng thì các anh chị có thể nhận được cái lãi suất kép là không chỉ là cái lãi suất từ nền tảng Keeping mà cái giá trị của đồng TCL tăng lên gấp 2 hoặc gấp 3 lần. Thì khi đó anh chị bán lại đồng TCL thì cái lợi nhuận của anh chị sẽ gấp nhiều lần hơn thế. Yeah, and we made 4 different plans. We want every different type of investors to have the opportunity to be able to be part of this. Và đây là 4 loại hợp đồng đầu tư mà tôi muốn chia sẻ đến các anh chị với 4 cái mức đầu tư khác nhau để các anh chị có thể tham gia vào trở thành một phần trong cái nền tảng Keeping của chúng tôi. And of course, the more you invest, the better return you get. That's normal in any business. If you have $100,000, you get more than if you have $100. That is just normal, and we do exactly the same here. Và tất nhiên rồi, dựa theo những cái thông tin ở trên hợp đồng này thì một cái quy luật tất yếu đó là các anh chị đầu tư càng nhiều hơn thì cái lãi suất mà các anh chị nhận được sẽ càng nhiều hơn. Cái người đầu tư 100 đô thì sẽ có nhận được một mức lãi suất khác hơn hẳn so với cái người đầu tư 1.000 đô. Và đây là một cái model rất là thông thường ở tất cả những cái nền tảng kinh doanh nào, nền tảng đầu tư nào. Let's have a quick look at the 4 different keeping plans. You have the one where most people will be able to participate with that. If you deposit between $100 to $1,000, you will earn 6% per month, 6% interest per month. Và hãy nhìn vào cái hợp đồng đầu tư đầu tiên, đó là nếu mà các anh chị mà đầu tư từ mức từ 100 đô la cho đến 1.000 đô la thì cái mức lợi nhuận trên một tháng các anh chị nhận lại sẽ là 6% trên một tháng. And let's just imagine you do this start package and you get 6% a month. Right now, TCL is $0.15. If you wait for 12 months before you realize your profit, you have 72%. But even if TCL in that 12 months just go up to $1, I mean, how much did you earn in that process? It's much more than 72%. It's like, I don't know the right numbers, it's about 500% in 1 year because of the TCL increase in value. It's not static. Và tôi sẽ lấy một cái ví dụ đơn giản, đó là giả dụ như là các anh chị đầu tư vào cái hợp đồng đầu tiên và nhận được 6% một tháng, thì sau một năm tổng cái lãi suất của các anh chị đó sẽ là 72%. Nhưng mà khi chúng ta nghĩ đến cái việc mà đồng TCL tăng giá hiện tại của đồng TCL là 0.15 đô và xong trong vòng 12 tháng nữa giá của đồng TCL là 1 đô, thì các anh chị hãy tưởng tượng xem là cái lãi suất 72% đó với giá trị của đồng TCL tăng gấp 10 lần thì cái tổng thu nhập của anh chị nó sẽ rơi vào bao nhiêu? And then we just have 3 more packages where I think many
many will really be attracted to the basic pack where you get 9% a month. That's when you invest between $1,000 to $10,000, then you get 9%, which is actually 50% more than the 6%. Và chúng ta hãy nhìn vào những cái hợp đồng đầu tư khác tiếp theo là ba cái loại hợp đồng còn lại. Thì vào hợp đồng thứ hai, nếu như các anh chị đầu tư khoảng từ $1,001 cho đến $10,000 thì cái mức lãi suất hàng tháng các anh chị nhận lại được sẽ là 9% hàng tháng. And just for example, if you go to the Royal Pack, which is 15% per month, let's say you take out 15% per month, which is a lot, and you do 7 months, which is a bit more than 100%. It's a bit more than 100%. Even at the TCL at the same price, which is unlikely, you double. I mean, you have more than 100% in 7 months. Và chúng ta hãy nhìn vào nếu như các anh chị đầu tư vào cái hợp đồng cuối cùng là hợp đồng Royal và nhận được 15% một tháng, cùng với cái ví dụ như vậy tôi đã nói là khi mà giá trị của đồng TCL có thể rơi vào $1 thì cái tổng thu nhập của anh chị nhận được nó sẽ còn nhiều hơn so với 100% nữa. And example, if TCL after 7 months goes up to $1.5, it's not 105%, it's 1,050% interest in 7 months only. It's crazy. Và nếu như giá đồng TCL còn tăng hơn so với cái mức chúng ta dự tính không chỉ là $1 thì trong thời gian tới ví dụ chỉ cần 7 tháng thôi thì cái mức lãi suất chúng nhận được nó sẽ không chỉ là 100 hay là 150% mà nó có thể nhiều hơn nữa. Có lẽ chúng ta sẽ không thể tính được hết cái sự thu nhập đó, và điều đó thì theo tôi thấy là một điều rất là thú vị và là điên rồ. I want you to remember this because it's important. You're not stuck with your TCL. You can actually sell your TCL as we talked about on the internal exchanges and the external exchanges later on. Và các anh chị hãy nhớ rằng là khi mà chúng tôi chi trả lợi nhuận bằng đồng TCL thì các anh chị sẽ không bao giờ mắc kẹt lại với đồng TCL. Và hơn thế nữa là các anh chị có thể bán lại đồng TCL này cho bất kỳ ai. Tất nhất là khi chúng tôi đã list đồng TCL trên sàn giao dịch của chúng tôi và các sàn giao dịch khác nữa. And you can deposit by Bitcoin or Ethereum or Ether or TCL or TRX front. So that's the 5 options. Và đây thì tôi muốn đưa cho các anh chị 5 cái lựa chọn để các anh chị có thể đầu tư vào, tức là những cái loại tiền điện tử mà các anh chị có thể sử dụng để tham gia vào nền tảng Keeping. Thì chúng tôi có Bitcoin, ETH, USDT, đồng TCL và đồng TRX, đồng Chong. Yeah. And now we have for the next 60 days, we have something very special, a special opportunity for you early birds. It's called fast cash. Và đây là một cái cơ hội rất là đặc biệt mà tôi muốn chia sẻ đến các anh chị nữa. Và đây là một cái cơ chế mà chúng ta gọi là fast cash, tức là fast cash trong tiếng Việt tức là cái dòng tiền nhanh. Em dịch nghe bây giờ thì fast cash tức là cái số tiền được thu lại tức thì. I just show you this again. Just remember these 4 keeping plans, 4 different packs: Start, Basic, Gold, and Royal. Chúng ta sẽ nhớ lại những cái hợp đồng đầu tư, 4 loại hợp đồng từ hợp đồng Start cho đến Royal. Yeah. And no matter what pack you or what range you are interested in, either the Start, the Basic, Gold, or Royal, if you invest in Keeping for the first 30 days after Keeping is launched, you will get an extra 10% deposit package value. Và ở theo cái bảng thu nhập này mà cái bảng chính sách này đã đưa ra, tôi muốn giải thích với các anh chị rằng là bất kể các anh chị đầu tư vào cái gói đầu tư nào thì trong vòng từ 1 đến 30 ngày ngay sau khi nền tảng Keeping được ra mắt thì các anh chị sẽ có ngay lại được 10% của cái tổng của mình, cái hoàn vốn của mình, tức là 10% ở trên cái nền tảng Keeping này. Yeah. And if you start with Keeping after 1 month to 2 months or 31 days to 60 days after Keeping launch, you won't get 10% of the deposit package value extra. You will get 5%, no matter what package you go from, $100 or up to $100,000. That will be 5% extra. Và nếu như các anh chị với những người mà tham gia muộn hơn từ ngày thứ 31 cho đến ngày 60 sau khi mà cái nền tảng Keeping của chúng tôi ra mắt thì các anh chị sẽ nhận được thêm một cái khoản lợi nhuận thêm là 5% của cái tổng vốn đầu tư của cái gói đầu tư mà các anh chị đã lựa chọn. And the extra positive thing about this is after this fast cash is not limited during these 60 days. If you start within the first 60 days, you will have this additional 10 or 5% on your deposit going forward for the 3rd month, 4th month, and so on. Và cái chính sách fast cash này, tức là cái nguồn quỹ của chúng tôi dành cho cái chính sách fast cash này là không giới hạn trong vòng 60 ngày đầu tiên kể từ khi mà ra mắt nền tảng Keeping. Yeah, there's an example. If you invest or deposit $10,000 at Keeping, let's say you do that now, you will receive the extra 10% on your deposit, which is $1,000 extra, meaning you will receive profit of 9% a month on $11,000. So not on $10,000, but on $11,000.
lợi nhuận ạ. Okay. And let's look at an example. If you invest $10,000 at keeping, in the first 30 days, you will receive an additional 10%, which is $1,000 on the investment. Và tôi sẽ lấy ví dụ để các anh chị hiểu rõ hơn. Ví dụ như mà các anh chị đầu tư 10.000 đô ở nền tảng Keeping vào đúng cái ngày mà Keeping đã ra mắt, thì các anh chị sẽ nhận thêm một cái khoản lợi nhuận thêm, tức là cái khoản cộng thêm nhé, là 10% của 10.000 đô, tức là được cộng thêm 1.000 đô nữa. And that means that you now have, like similar to deposit, $11,000. So now you receive 9% on $11,000 instead of $10,000. That's why this is so fascinating. Very high interest, but even higher in the first 30 days or the first 60 days. Và cái điều tất nhiên rồi, khi mà các anh chị được cộng thêm 1.000 đô ở trong cái khoản vốn đầu tư của mình, thì tương đương với cái việc là các anh chị có tổng cộng là 11.000 đô để đầu tư vào nền tảng Keeping, thay vì là chỉ đầu tư 10.000 đô. Và khi đó thì cái lợi nhuận mà các anh chị nhận được nó sẽ là 9% trên tổng số 11.000 đô, chứ không phải là 9% trên tổng số 10.000 đô nữa. Thì đây là một cái điều rất là thú vị từ chính sách của chúng tôi đưa ra trong vòng từ 1 đến 30 ngày đầu tiên mà nền tảng Keeping ra mắt. And we have to explain this also. It's very important to understand two things. That the first 30 days or the first 60 days, the 10% and the 5% is just defining how much you will get in the whole period, not only the 30 days or 60 days. I'll explain a bit more in a second. Okay, thank you. Ngài Cát muốn chia sẻ thêm một điều mà không muốn các anh chị có thể hiểu nhầm, đó là cái thời gian 1 ngày cho đến 30 ngày hoặc là từ 31 đến 60 ngày này chỉ là cái khoảng thời gian mà chúng tôi quy định để anh chị tham gia vào đầu tư, chứ không phải là cái khoảng thời gian mà anh chị nhận được lợi nhuận. Có nghĩa là trong vòng 1 đến 30 ngày đầu tiên anh chị tham gia vào đầu tư thì cái khoản lợi nhuận được tính sẽ là trong suốt cái quãng thời gian, trong suốt cái quãng hợp đồng đó, chứ không phải là chỉ giới hạn trong 30 hay là 60 ngày. So if you invest $10,000 the first 30 days, you will get 9% on $11,000 in the complete or in the total deposit period, all the period. Và cái điều này đồng nghĩa là khi mà các anh chị đầu tư 10.000 đô trong vòng 30 ngày đầu tiên từ khi nền tảng Keeping ra mắt, thì các anh chị sẽ nhận được cái tổng lợi nhuận là 9% trên tổng số 11.000 đô trong suốt cái quãng thời gian mà hợp đồng vẫn còn thời hạn, chứ không phải là chỉ trong 30 ngày đó. And it gets even better because now this is a fantastic deal, and I guess many of you are so interested and happy now. You will go out now and deposit, but also talk to friends and family about this, and then it gives you extra income. Và tôi nghĩ rằng là đây là một cái chính sách rất là thú vị, một cái chính sách đem lại lợi nhuận vô hạn từ phía công ty chúng tôi đưa ra. Và ngay bây giờ thì để nắm bắt cái cơ hội này, các anh chị hãy từng chỉ tham gia với chính mình thôi, và các anh chị có thể bằng chính mình chia sẻ cái lợi nhuận này đến với những cái người anh chị quen biết, những người trong gia đình hay kể cả bạn bè của mình cùng tham gia vào cái chính sách này và hưởng lợi nhuận cùng với chúng tôi. I will not go too much in detail. I'm sure most of you know a lot about this. But we have keeping commission, and if you refer friends, you can earn a commission up to 12 levels. Và khi mà tôi nói đến cái việc mà các anh chị mời người tham gia và thêm vào hệ thống, thì tôi cũng muốn chia sẻ với các anh chị về cái bảng thu nhập về chính sách về hoa hồng dành cho nền tảng Keeping của chúng tôi. For all the people you personally invite to Keeping, and those people do activate the Keeping investment, you will earn on your F1s or your first level 8% commission. 8% commission. Và với tất cả những cái người mà với những cái thành viên mới mà các anh chị mời tham gia ở trong cái thế hệ F1, thì hoa hồng các anh chị nhận được từ thế hệ F1 của mình sẽ là 8% hoa hồng. And it starts with just one person. There's no condition. Just the first you invite 8%, the next 8% you invite, so on. And the wonderful thing happens. They are happy. So they start inviting friends. This is your second level. And on all your second level, you earn 3% commission. Và cái dành cho thế hệ F1, tức là cái hệ đầu tiên các anh chị mời tham gia vào nền tảng, thì không có một cái điều kiện bắt buộc nào cả. Vì tất cả những ai mà các anh chị trực tiếp mời tham gia vào cái hệ thống của chúng tôi thì các anh chị đều được hưởng 8% hoa hồng. Và hãy tưởng tượng khi mà cái người bạn mà các anh chị mời tham gia vào hệ thống, họ cảm thấy rất là vui, rất là happy khi được nhận những cái lợi nhuận từ phía hệ thống, và họ mời thêm một người bạn nữa, thì đó là khi mà các anh chị có F2, và từ F2 này thì các anh chị sẽ nhận được thêm 3% hoa hồng nữa. And there are conditions now for those 3%. You need personally to have invited two active F1s. You need to invite yourself, two people that are active, for you to be qualified for level 2, the 3%. Và ở đây thì cái điều kiện mới bắt đầu được kích hoạt là các anh chị sẽ phải có ít nhất là 2 F1 mà đã active, tức là đã tham gia vào đầu tư trong hệ thống Keeping, để các anh chị có thể được hưởng cái lợi nhuận của trong tầng F2 này. And so it goes on and on down to 12 levels. Và tiếp tục như thế nữa thì chúng ta sẽ có tổng cộng là 12 tầng hoa hồng. And if you start, we haven't done some calculations yet, but if you start thinking, you can find 3 investors for Keeping. They find 3, that is 9. They find 3, that is 27, and so on.
these numbers, I mean, and most of you will know it, and they can be amazing for the right people doing the right effort. Và hãy tưởng tượng rằng nếu như các anh chị có thể mời được 3 người bạn tham gia vào hệ thống của chúng tôi và 3 người bạn đó lại tiếp tục mời được 3 người bạn nữa, thì tổng cộng các anh chị đã có đến 9 thành viên trong cái hệ thống của mình, và tiếp tục những người bạn đó lại tiếp tục mời được những người bạn tiếp theo nữa, thì anh chị đã có đến 27 người được tham gia trong hệ thống của mình. Và khi đó tất cả những người tham gia trong hệ thống, những cái người cùng tham gia phát triển hệ thống sẽ nhận được đúng cái phần thưởng xứng đáng dành cho cái công sức của mình khi mà tham gia phát triển cái business. I'm sure for those people who understand what we're doing, it's a process, and start working with this as well, there will be people within, I think, less than 6 months earning more than $100,000 a month just by this alone, doing a good job. Và tôi tin rằng là khi mà các anh chị có thể kết nối được những cái thành viên chính xác, và khi mà họ làm đúng cái điều ở đúng cái vị trí của họ, thì chỉ trong một vài tháng tiếp theo thôi, thì chỉ riêng cái hệ thống hoa hồng các anh chị đã có thể nhận được những cái lợi nhuận không ngờ. Can you just imagine we had 5,000 people at an event looking at this, one in Hanoi, one in Saigon, and so on. People will be fascinated looking at this. Và chúng ta hãy tưởng tượng rằng là khi mà hệ thống của chúng ta có thể phát triển lên, khi bạn mỗi người đều đầu tư khoảng chỉ vài nghìn đô la thôi, thì cái tổng hoa hồng mà các anh chị nhận được từ tất cả những người mà đang ở trong hệ thống của mình sẽ là bao nhiêu? Hope you're excited. I am. Và tôi hy vọng rằng là tất cả các anh chị đều sẽ cảm thấy là rất là cái chính sách này rất là thú vị, vì bản thân tôi cũng cảm thấy như thế. We're getting to the end. There's just a few minutes left, but there's a very famous person. I'm sure many of you will know him. It's an American investor. He's about 90 years old now. He's one of the richest people in the world. Và tôi thấy là chỉ còn một vài phút nữa thôi để tôi kết thúc cái buổi thuyết trình của mình ngày hôm nay với các anh chị. Và tôi sẽ kết thúc cái buổi thuyết trình này bằng việc chia sẻ với các anh chị một cái hình tượng trong người doanh nhân mà tôi nghĩ rằng tất cả các anh chị đang ngồi đây đều biết. And he has made many interesting and bright quotes. And one of them is he's saying, risk comes from not knowing what you are doing. 100% true. Và bạn Warren Buffett này là một cái người doanh nhân mà có rất nhiều những cái câu nói nổi tiếng và rất đúng đắn. Và một trong số đó là một câu nói mà tôi cảm thấy rất là tự hào, đó là cái sự giàu có đến từ việc not knowing what you are doing, có nghĩa là cái sự giàu có đến từ cái việc là bạn không cần biết bạn đang làm. I'm sorry. I'm trying to translate the sentence. Risk comes from not knowing what you are doing. Tức là cái sự giàu có thì thường đến từ cái việc mà bạn không cần biết bạn đang làm gì cả. Rủi ro chỉ đến khi con người ta không biết mình đang làm gì. Risk. I'm sorry. Rủi ro. Em đang nhìn. Risk or danger. Rủi ro chỉ đến từ việc mà bạn không biết bạn đang làm gì. Em xin lỗi. Em cảm ơn anh Xuân nhé. Tự nhiên em nhìn sang cái từ giàu có. Okay, thank you. We can keep on. And one thing I want you to think about, and I've been there, you have been there, all of you, I'm sure. That's part of gaining experience. But we all been there, and we have bought a specific coin or token, and it goes up, and then we wake up next morning, and it's gone. There's nothing left. I spent $10,000, now I have $500 overnight. There are so many challenges in investing, especially in crypto. Và tôi muốn chia sẻ với các bạn rằng là trong cái thế giới tiền điện tử này thì nó có rất nhiều những cái cơ hội để chúng ta có thể đầu tư, giống như là việc khi mà tôi bỏ ra khoảng 500 đô để mà đầu tư vào một cái đồng coin nào đó và chỉ qua một giấc ngủ dậy sáng ngày mai thôi, thì cái đồng tiền điện tử nó tăng giá và thế là tôi có 1.000 đô trong ví. Và có tôi muốn chia sẻ rằng tôi có rất nhiều những cái lần mà đã trải qua những cái câu chuyện đầu tư như thế, thì đó là một điều rất là vô thường ở trong cái thế giới tiền điện tử này. The fact is that private investors doing day trading, spot trading, binary options, or forex trading, most people at the end of the year actually lose money. And the big companies, the experts, they often win money, or they make good investments. Và đi cùng với những cái cơ hội như thế thì theo cái kinh nghiệm của tôi thì ở trong cái thế giới này có rất nhiều những cái hình thức khác để có thể kiếm tiền. Ví dụ như các anh chị có thể trading, trading hay là binary trading, hoặc là tham gia vào thị trường forex, thị trường ngoại hối. Thì theo như tôi được biết thì hầu như những cái người mà tham gia vào thị trường đó và trading giao dịch thì họ thường phải chịu một cái rủi ro rất lớn và họ thường phải mất mát tài sản rất là nhiều. But one thing you do get often, not always, but often as a private investor, you get stressed. You're stressed because you look at your phone all the time. It's going up and going down, and you go to sleep, and now it's this, now it's that. It's very stressful, very stressful. Và khi mà các anh chị ở trong một cái thị trường như thế, các anh chị có nhìn cái biểu đồ nút thì đen, nút thì xuống, biểu đồ nút xanh, nút đỏ, thì nó sẽ dẫn đến một cái việc là cái tâm trạng của anh chị nó sẽ bị stress, bởi vì cái tiền của mình nó phụ thuộc vào cái việc giá lên giá xuống của thị trường, và mỗi một ngày các anh chị ngủ dậy sẽ chỉ quan tâm đến việc là cái cột nó đang lên hay là đang xuống thế thôi, và điều đó thì sẽ rất là mệt mỏi. We all want more money. We all want less stress.
And the good thing is that now we have Tcapital, which is such an intelligent system. Just take part in this. You have to do some effort if you want to build a network, of course. But it's just like a big professional machine moving in the right direction, and your income, your interest is just gaining momentum by a daily basis. You don't have to worry about it. Really don't. Và có một cái điểm chung của chúng ta, đó là tất cả chúng ta đều muốn gia tăng cái tài sản của mình, và không một ai muốn phải mệt mỏi, không ai muốn bị stress cả. Thì một điều rất là thú vị ở đây là chúng ta đã có TechCapital Holdings với những cái sản phẩm từ hệ sinh thái của Tcapital. Thì ở đây các anh chị chỉ cần có thể dành ra những cái nỗ lực của mình để phát triển cái sự nghiệp kinh doanh của mình ở tại cái hệ sinh thái của chúng tôi, và từ đó thì các anh chị sẽ hưởng được một cái nguồn thu nhập thụ động đều đặn theo chu kỳ, chứ các anh chị sẽ không cần phải lo lắng về cái việc giá lên giá xuống, và sẽ không cần phải quá mệt mỏi khi mà tham gia vào thị trường tiền điện tử nữa. I guess we all have different dreams, and many of them will be the same. We want more money, more security. We want more time off with our families, more ways we can travel, a new car, a bigger house. We all have those dreams, but for those dreams, we need to have some passive income, so we have the time to take time off, not working every day. Và tôi biết rằng là ở đây bản thân tôi cũng vậy thôi, tất cả chúng ta đều có những cái giấc mơ. Chúng ta có giấc mơ là có thể làm giàu, chúng ta có giấc mơ là có thể không chỉ kiếm tiền mà có thể dành thêm nhiều thời gian cho gia đình của chúng ta, hay là cùng với người thân thương của chúng ta tận hưởng những cái chuyến đi du lịch, và trong khi đó chúng ta vẫn có thể tạo ra được cái nguồn thu nhập. Thì cái giải pháp ở đây là chúng ta có thể vừa kiếm được những cái nguồn thu nhập thụ động và đều đặn. Thì tại đây chúng tôi cung cấp cho các bạn những cái giải pháp như vậy. Các bạn có thể tham gia vào việc vừa có thể thực hiện giấc mơ của mình mà không phải tốn quá nhiều thời gian, vẫn có thêm nhiều thời gian để dành cho gia đình và thực hiện những cái giấc mơ của mình, và cái nguồn thu nhập của các bạn vẫn sẽ được đảm bảo. I'll just show you a few slides to give you an idea. Berkshire Hathaway is the investing company of Mr. Warren Buffett. Warren Buffett, one of the richest men in the world. 15 months ago, one of the share in the company was $308. That was 4th of June 2019. Và tôi muốn đưa ra một cái ví dụ từ cái biểu đồ từ một cái công ty hàng đầu là Berkshire Hathaway. Thì chỉ với 15 tháng trước đây thôi, vào 14 tháng 1 năm 2019, thì cái giá của cái đồng BRK này đã là 308,206 USD. Yeah, that is 15 months ago. And today, or a few days ago, it was $327. Before it was 308, now it's 327. So, Mr. Warren Buffett and his investing company, Berkshire Hathaway, has earned about 6% in 15 months. And he's one of the best investors in the world. 6% in 15 months. On our smallest package, on the smallest keeping package, we give 6% a month. Just to give you an idea, that this is a really good deal. Và tôi muốn đưa đến tôi muốn chia sẻ với các anh chị một cái suy nghĩ cũng như cái kinh nghiệm của tôi. Thì như các anh chị nhìn thấy, Berkshire Hathaway là một cái công ty đầu tư hàng đầu, và trong cái giá của đồng BRK khi mà các nhà đầu tư của họ đầu tư vào 15 tháng trước là 308 đô, thì hiện tại vào 11 tháng 9 giá của họ đã là 327 đô, tức là tổng cái số lượng lãi của họ là 9% trong vòng 15 tháng. Nhưng mà tại Keeping thì chúng tôi có đưa ra những cái gói đầu tư, và gói đầu tư của chúng tôi là 9% trong một tháng. Và đây là một cái điều kinh nghiệm của kinh nghiệm của tôi, và tôi chỉ muốn chia sẻ với các anh chị một cái sự so sánh giữa hai công ty đầu tư khác nhau, và cái mức phần trăm thu nhập trong hai cái quãng thời gian vô cùng khác nhau, là 9% trong vòng 15 tháng và 9% trong một tháng. And the reason I'm using 15 months as an example is that our minimum keeping period is 15 months. Just look at the last one, Bitcoin. 15 months ago, Bitcoin was $8,100. That's 15 months ago. Today, or a few days ago, it's $10,300, which is 27% increase in 15 months. 27% increase in 15 months. 27% in 15 months. 27, ok. Và cái sự so sánh tiếp theo tôi muốn các anh chị ở đây xem, đó là cái biểu đồ giá tiếp theo của Bitcoin. Bitcoin là cái đồng tiền điện tử lớn nhất trong thế giới điện tử, là các anh chị biết rồi. Thì cái giá của đồng tiền Bitcoin vào ngày 13 tháng 1, tức là 15 tháng trước, là 8.000 đô. Và đến hiện tại vào ngày 12 tháng 9 thì giá đã là 10.300 đô. Và đây là một cái sự tăng trưởng là được khoảng 20% trong vòng 15 tháng. 20%, right? 27% trong vòng 15 tháng. Just an example to compare with our keeping interest, just to compare how good a deal our keeping interest are 6%, 9%, 12%, or even 15% a month.
Và đây là chỉ là hai cái ví dụ mà tôi muốn đưa ra để các anh chị có thể tự so sánh giữa những cái hình thức đầu tư khác với những cái gói đầu tư ở trên nền tảng Keeping mà chúng tôi đưa ra trong vòng 15 tháng, và chúng tôi có rất nhiều những cái gói khác nhau. Và và tại sao tôi thấy mốc thời gian là 15 tháng, bởi vì đó là cái mốc thời gian tối thiểu để trong các cái gói đầu tư của chúng tôi, và chúng tôi trong vòng cùng một thời gian thế chúng tôi đưa ra cái mức lợi nhuận thu lại cao hơn rất là nhiều. I'll just illustrate some passive income examples, just a few, and you will know these anyway. Và tôi muốn đưa ra thêm một vài những cái ví dụ về việc kiếm những cái thu nhập thụ động. You can write, if you are an author and you write a book and you sell millions and millions of that book, or hundreds of thousands, you will earn good money. You will earn commission on each book being sold. So you can go on holiday and you will still earn money because somewhere your book is sold online or in a shop store. Và một trong những cái hình thức để kiếm được thu nhập thụ động rất là khá là phổ biến trên thế giới, đó là nếu như bạn là một người nổi tiếng thì bạn có thể viết một cuốn sách, và cuốn sách của bạn trở nên phổ biến, thì khi bạn viết cuốn sách đó và cuốn sách đã được xuất bản, thì ngay cả khi bạn đang trong một kỳ nghỉ hay bạn đang đi du lịch thì bạn vẫn có thu nhập, bởi vì cái cuốn sách đó của bạn đã được xuất bản và được bán khắp nơi trên thế giới, cho nên bạn vẫn có một cái nguồn thu nhập thụ động từ cái cuốn sách của mình đã viết và được xuất bản. Or you can become a popular singer. If you had a good voice, you can go on X Factor or whatever, and suddenly you are maybe famous. You have records selling every minute all over the world. You don't have to work for a while, but you still earn income because your records are selling online or wherever they're selling. Hoặc là một cách khác mà các anh chị có thể kiếm được tiền, được nguồn thu nhập thụ động, đó là có thể trở thành một ca sĩ nổi tiếng. Nếu như các anh chị cũng chất giọng tốt và có một cái khả năng thiên bẩm, thì khi mà các anh chị trở thành một người ca sĩ nổi tiếng và đưa ra những cái bản thu của mình, thì bất kỳ đâu các anh chị đang làm gì thì từ cái nguồn lợi nhuận từ bản thu đó thì các anh chị vẫn có thể có được nguồn thu nhập thụ động. Or you can become an actor, in part in movies, and when that movie is shown, you will earn some income. Or the last one, invent something. It could be a new invention that will help a lot of people all over the world, and you don't have to work anymore because every time your invention is sold, you earn some kind of a small percentage, and you don't have to work. You invented something that a lot of people need. Và một cách khác là các anh chị nếu như có khả năng thì các diễn xuất thì các anh chị có thể trở thành một diễn viên nổi tiếng và tham gia đóng phim, thì bất kỳ khi nào cái bộ phim của các anh chị được trình chiếu hay được bán lại các quyền ở khắp nơi trên thế giới, thì kể cả các anh chị đang không làm việc hay là không, kể cả làm việc online, các anh chị không cần phải làm việc online, thì các anh chị vẫn có thể thu được cái nguồn lợi nhuận từ việc bán lại những cái bản quyền bộ phim của mình, hay là trình chiếu cái bộ phim của mình trên những cái rạp ở khắp nơi trên thế giới. I don't know about you, but I have not written a book. I don't sing at all. I'm not a very good singer, trust me. I'm not an actor, and I have not invented anything. So I'm not one of those four. So that's not my option. Tôi không biết các anh chị như thế nào, nhưng bản thân tôi thì tôi cũng không phải là một người nổi tiếng, và tôi cũng không thể viết sách, cũng không có khả năng để trở thành một ca sĩ hay là một diễn viên, và tôi cũng càng không có khả năng để có thể sáng chế ra một cái sản phẩm, một cái phát minh gì mới nổi tiếng trên thế giới cả. Và đó, cho nên là tất cả những cái sự lựa chọn vừa rồi thì tôi sẽ không chọn nó để trở thành một cái nguồn thu nhập thụ động cho mình. But I can give you one very good advice, and based on my experience, I'm 60 years old, and TCapital, I mean, honestly, must be the best and most interesting and potential and rewarding company I ever worked with. Và ở đây thì tôi sẽ chia sẻ với các anh chị cái cách mà tôi đang kiếm cái nguồn thu nhập thụ động của mình. Thì hiện tại thì tôi cũng kể cả là khi mà như bản thân tôi hay là các anh chị khi mà chúng ta 60 tuổi rồi, thì TechCapital Holdings là một cái công ty mà bản thân tôi trong suốt cả một cuộc đời tham gia vào cái ngành thị trường tài chính này, thì tôi thấy đây là một cái cơ hội rất tuyệt vời để chúng ta có thể dành một chút cái sức lao động của mình để kiếm được nguồn thu nhập thụ động từ phía cái hệ sinh thái mà công ty đang phát triển. You know, you can join if you have joined us already. Thank you, and please stay with us and spread the message and do some really good work. And if you haven't joined us, join us. And for all of you, this is so potential for you to earn not passive from day one really, but very soon build a network, invest, deposit, and you have passive income in one complete system without stress. Ok. Và với các anh chị mà đã tham gia vào vào hệ sinh thái của Tcapital Holdings thì tôi rất cảm ơn các anh chị đã cùng chúng tôi xây dựng và phát triển doanh nghiệp này, và xin các chị hãy ở lại cùng chúng tôi và sẽ chờ đón những cái sản phẩm tiếp theo chúng tôi sẽ tiếp tục ra mắt trong hệ sinh thái của mình. Và với những ai mà chưa tham gia vào hệ sinh thái của Tcapital Holdings thì tôi cũng rất mong là các anh chị có thể chốt lấy cái cơ hội này. Các anh chị sẽ không chỉ mà đầu tư, không chỉ tham gia trải nghiệm sản phẩm của chúng tôi, mà các anh chị có thể tham gia xây dựng những cái hệ thống network của mình, và từ đó thì các anh chị có thể kiếm được những cái nguồn thu nhập mà không cần phải lo lắng, không cần phải trải qua cảm giác stress nữa. One of the last slides, just very quickly, you will know this, most of you. But we are at
we here at the bottom really just starting, and you are joining us now or joined us previously. We here, and now it's getting interesting. Now we're getting close to really growth, and then we go to scale. So you can imagine the TCL token or equity or share being $0.15 at this point. Here $1, here $5, and so on. This is where we're at right now, somewhere around here. Và ở đây thì tôi muốn chia sẻ với các anh chị một cái biểu đồ rất là trực quan về cái thời gian cũng như là cái vòng đời phát triển. Tức là ở đây chúng ta sẽ nhìn thấy có hai cái dữ liệu, đó là sự phát triển và thời gian. Thì hiện tại ở đây tôi và các anh chị chúng ta đang ở cái điểm start, điểm bắt đầu thôi, và theo thời gian thì chúng ta sẽ càng ngày càng phát triển. Chúng ta sẽ trải qua một cái giai đoạn bắt đầu chúng ta phát triển, rồi chúng ta sẽ scale up, tức là chúng ta sẽ nhân rộng cái sự phát triển của mình, và tiếp theo chúng ta sẽ trưởng thành. Và những cái giai đoạn phát triển này thì chúng ta đều cần có thời gian, và chúng ta chỉ cần chờ thời gian thôi. Chúng ta sẽ ngày một phát triển, và chúng ta nhân rộng tức là chúng ta sẽ hoàn thành cái sự trưởng thành của mình. Yeah, this is us together. I love this picture because it really says a lot about teamwork, success, growth together. I mean, we'll have a lot of challenges for sure, but we are on the right track. And again, I cannot wait to come to travel and come to Vietnam and meet all of you and do this together as a team. Not only having Zoom calls and information online, but really meeting in person. Và đây là một cái bức hình mà tôi rất là thích, và nó cũng chính là cái quan điểm của tôi khi mà làm việc. Đó là khi mà chúng ta làm việc đoàn kết và chúng ta có teamwork, chúng ta làm việc theo một đội nhóm thì chúng ta sẽ mang đến thành công. Và một lần nữa thì tôi muốn nói lại, muốn chia sẻ lại với các anh chị là tôi thật sự đã không thể chờ để mà có thể đến được Việt Nam khi mà cái mùa dịch này kết thúc, để tôi được trải nghiệm một lần nữa cái cảm giác được làm việc với những người Việt Nam, với những đội nhóm ở Việt Nam, và cùng nhau chúng ta sẽ phát triển vào cái nền tảng này, và chúng ta sẽ đi đến thành công. Without you having success, we are not having success either. So this is really teamwork. We cannot do it without you. And again, without us, you cannot do this concept. So this is teamwork. Và một lần nữa tôi muốn nhấn mạnh rằng là chúng ta cần phải trong một cái con đường để mà đi đến thành công thì chúng ta cần phải dựa vào nhau, chúng ta phải khăng khít gắn bó với nhau thì mới có thể thành công được. Bản thân chúng tôi cũng không thể nào đi đến một sự phát triển rực rỡ nếu như không có các anh chị ở đây cùng chung tay giúp chúng tôi phát triển, và các anh chị cũng có thể là sẽ không thể đi đến tận cùng của sự thành công nếu như mà không có chúng tôi cùng hỗ trợ. Vì vậy nên là tôi muốn nói một lần nữa rằng đây là teamwork, là một cái sự làm việc đội nhóm, và từ đó chúng ta mới có thể cùng nhau đi đến thành công được. And probably the last slide before thank you. Warren Buffett. If you don't find a way to make money while you sleep, you will work until you die. Warren Buffett. Oh, I know this sentence. Là một câu nói rất nổi tiếng của Warren Buffett là nếu như bạn không thể tìm được một cách để kiếm ra tiền trong khi bạn đang ngủ thì bạn sẽ phải làm việc cho đến ngày bạn rìa đời. Yeah, this is the reason why I use this picture is with the TechCapital. When you work with us, when you build a network, when you invest with us, you earn money while you sleep from many different areas in the ecosystem, as I showed you earlier. So this is really talking about what you can achieve with the Tcapital. Và tại sao tôi lại đưa ra cái bức tranh này cũng như là cái câu nói này? Bởi vì tại TechCapital Holdings thì khi các bạn cùng tham gia vào nền tảng của chúng tôi thì bản thân các bạn đã có thể thực hiện được câu nói này, đó là các bạn vẫn có thể kiếm tiền trong khi mà các bạn đang say trong giấc ngủ. Từ tất cả những cái nền tảng trong hệ sinh thái của chúng tôi, rất nhiều dòng thu nhập khác nhau, thì đó là điều mà tôi muốn chia sẻ với các bạn, là đến với TechCapital Holdings thì các bạn có thể tạo ra được nguồn thu nhập thụ động bất kể bạn đang làm gì hay kể cả trong giấc ngủ. And help other people to have a look at our company and our concept and involve them, and they will feel grateful and a lot of benefits because they are having a passive income now, and you are improving your life and your income. So it really is all connected, like a big group of people growing together, thousands, hundreds of thousands, millions of people at the end. Và với cái cơ hội tuyệt vời này thì các bạn hãy đừng ngần ngại chia sẻ cái cơ hội này đến tất cả những ai mà các anh chị đang biết, và tôi tin chắc rằng là khi mà họ nghe được cơ hội này và họ nắm được cái cơ hội trong tay cũng như là trải nghiệm cái điều tuyệt vời này thì bản thân họ sẽ cảm thấy rất là vui vẻ, rất là happy với những cái điều mà các anh chị đem lại cho họ. Ở đây sẽ là sự lan tỏa từ một người đến tới cả ngàn người. Guys, I mean, we come to the end now, but I have to say this also. This was a pretty long presentation with a lot of new stuff. Và tôi rất tiếc là phải nói lời tại cái buổi chia sẻ của tôi tại đây. Và buổi chia sẻ của tôi thực ra đã rất là quá dài rồi. Tuy rằng là đã đem lại với các anh chị rất nhiều những cái thông tin mới rất là thú vị từ công ty. I'm sure some of you will have some questions that we cannot go through all the questions now really, but ask your leader or ask the customer service. We will have other Zoom calls in the near future and on social media, so we will inform you
almost every day going forward to make sure that you understand completely what this is all about, so you feel much more confident, so you can invest and you can talk to friends and family about this opportunity also. Tôi biết rằng là sau buổi chia sẻ của tôi thì sẽ có rất nhiều các anh chị ở đây vẫn có những cái câu hỏi, những cái thắc mắc, nhưng mà vì thời gian có hạn thì tôi cũng biết là ở đây là đã là tối rất là muộn rồi, thì tôi sẽ không thể trả lời tất cả các câu hỏi của các anh chị ở đây ngay tại đây được. Nhưng mà tôi có những cái tôi có một cái chia sẻ, đó là các anh chị khi nếu các anh chị có thắc mắc thì các anh chị có thể liên hệ với bộ phận chăm sóc khách hàng của chúng tôi, hoặc là những người leader của các anh chị đang ngồi tại ở đây, thì các anh chị sẽ hiểu rõ hơn và sẽ cảm thấy tự tin hơn khi mà đầu tư vào nền tảng của chúng tôi.